gửi theo đám mây hương phượng phất khắp mười phương cung dường ngồi tam bao. Thế trọn đời giữ đạo theo tự tâm làm lành cùng pháp giới chúng sanh câu Phật từ gia hộ. Tâm Bồ Đề kiên cố chỉ tu học dừng bền xa bể khổ nguồn mê sân quay về bờ giác. Thương lai tiền đệ tử tỳ kheo thích thiện minh hiệp cùng thiện nam tín nữ. Chúng con trên dưới một lòng đầy đủ nhân duyên phước báo cư trụ tại tổ đường. Gió diễm mang âm thầm nổi trong coi.